đoàn viên thanh niên đang tiến vào lễ đài để chào đón tất cả quý vị đã có mặt ngày hôm nay, chính là những bông hoa tươi thắm nhất của chi đội 4, đại diện cho những mầm non tương lai của đất nước. Kính thưa quý vị đại biểu, bà con nhân dân, các anh chị đoàn viên thanh niên cùng tất cả các em đội viên thân mến, khi những tiếng ve cất lên, những chùm hoa phượng rực đỏ cả sắc trời là lúc một mùa hè nữa lại về, kết thúc một năm học. Hôm nay, thật vinh dự và hạnh phúc khi chúng em được hội tụ về đây, trở về sân chơi của tuổi thơ, sân chơi của cái tuổi biết ăn, biết ngủ, biết học hành là ngoan. Nối tiếp truyền thống quê hương Hưng Thịnh, vùng đất địa linh nhân kiệt, được sống trong tình yêu thương bao la, sự chăm lo của các cấp ủy đảng, chính quyền, các bậc cha mẹ, thầy cô giáo, các anh chị phụ trách, sự dìu dắt của đoàn thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh. Trong những năm qua, tuổi thơ chúng em đã không ngừng tu dưỡng, rèn luyện, học tập tốt, xứng đáng là con ngoan trò giỏi, đội viên tốt, giáo ngoan Bác Hồ. Chính là 73 bông hoa tươi thắm nhất trong vườn hoa tuổi trẻ của xóm nhà đã về đây khoe sắc, khoe hương. Chúng em hứa sẽ thực hiện tốt 5 điều Bác Hồ dạy: yêu tổ quốc, yêu đồng bào, học tập tốt, lao động tốt, đoàn kết tốt, kỷ luật tốt, giữ gìn vệ sinh thật tốt, khiêm tốn, thật thà, dũng cảm. Vì vậy, chúng em ý thức được rằng gương mẫu học tập, rèn luyện, tu dưỡng là nhiệm vụ của mỗi đội viên để xứng đáng là con ngoan trò giỏi, cháu ngoan của Bác Hồ để mai sau dựng xây quê hương nước nhà giàu đẹp. Yeah.
ký được 4 có 73 đội viên có mặt đầy đủ và cam kết. Rõ. Bên phải, quay. Chỉ đội trình đủ nó phục, chuẩn bị làm lễ chào cơ, nghi. Nghiêm. Chào cơ, chào. Lời bài hát của ca khúc mà chi đội chúng em muốn gửi gắm tới toàn thể quý vị ngày hôm nay. Ngay sau đây, xin kính mời quý vị đại biểu, bà con nhân dân, các anh chị đoàn viên thanh niên cùng đến với những điệu múa hào hứng đầy sôi động của chi đội em với ca khúc Những Trái Tim Việt Nam. Thank you.
muốn con trời mình cùng giáng thánh gìn giữ núi sao. Việt Nam đó hãy đứng lên và thắp sáng niềm tin chiến thắng, không thể nào ngăn tôi yêu quê hương Việt Nam. Việt Nam ơi đứng lên, Việt Nam mãi vươn lên, muốn con trời dưới bóng cờ của Tổ quốc, của đội thiếu niên tiền phong Hồ Chí Minh.